Bộ phim tài liệu năm 2013 này đã khiến vô số khán giả kinh ngạc. Có lẽ bạn sẽ không bao giờ tưởng tượng được một nhiếp ảnh gia động vật hoang dã hàng đầu có thể liều lĩnh đến mức nào. Ông ta nhấc một con báo Zepa hoang dã nhẹ nhàng như nhấc mèo nhà. Đối mặt với cuộc phục kích của sư tử, ông thậm chí dám xông thẳng tới xua đuổi. Nhưng thực ra, đó chỉ là công việc hàng ngày của nhiếp ảnh gia Kim Won-Uter. Dĩ nhiên, bị linh cẩu châu Phi bám theo cũng là chuyện cơm bữa. Còn ông Kim chỉ cần đưa tay gãi nhẹ dưới cằm chúng, ánh mắt của con linh cẩu ấy lập tức dịu hẳn xuống. Để ghi lại những khoảnh khắc tuyệt vời, ông từng tự tay đỡ một con ngựa vằn đứng dậy, một mình đối đầu với tê giác, loài được gọi là xe tăng trên cạn. Thậm chí thường xuyên đưa ống kính sát thẳng vào mặt sư tử. Không lạ khi cư dân mạng gọi ông là người đàn ông chụp ảnh như cầm AK. Suy cho cùng, nếu không có gan dạ như vậy, những bá chủ thảo nguyên này sao có thể tỏ ra kiêng dè trước mặt ông. So với nhiều loài sống bầy đàn khác, việc quay được loài báo Zepa cực kỳ cảnh giác quả thật khó hơn nhiều. Nó là vua tốc độ trên cạn, tốc độ có thể đạt tới 110 km/h. Hành tung thoát ẩn thoát hiện như bóng ma thảo nguyên. Sau nhiều ngày tìm kiếm, ông Kim cuối cùng chọn một con báo Zepa cái vừa trưởng thành tên là Kali làm đối tượng theo dõi. Để phá vỡ sự cảnh giác, ông áp dụng chiến lược bám theo nhẹ nhàng, giữ khoảng cách an toàn, ngày ngày bám sát phía sau như một đám mây lặng lẽ trên thảo nguyên. Sau 180 ngày nỗ lực không ngừng, Kali cuối cùng cũng quen với sự hiện diện của ông. Ngay cả khi ông Kim ở ngay trước mặt, nó vẫn có thể yên tâm ngủ say. Thời gian trôi qua rất nhanh. Mùa xuân năm sau, Kali sinh ra 5 chú báo con. Kali đã trở thành một người mẹ. Ông Kim vui mừng như một người cha. Nhìn những chú báo con trước mắt, ông nảy ra một ý tưởng táo bạo. Đó là quay cận cảnh những sinh vật nhỏ bé này. Nhưng báo mẹ trong thời kỳ nuôi con cực kỳ nguy hiểm. Thế mà ông Kim vẫn tiến thẳng tới gần. Hành động đó chẳng khác nào nhảy múa trên lưỡi dao. Báo Zepa hoang dã sẽ không tiếc bất cứ giá nào để liều mạng bảo vệ con non. Nhưng điều khiến người ta ngạc nhiên là Kali lại không hề đề phòng khi ông Kim tiến lại. Có lẽ Kali đã quen với kẻ bám theo này từ lâu. Điều đó cũng khiến ông Kim cuối cùng thở phào nhẹ nhõm. Ông Kim thoải mái nằm xuống đất. Những chú báo con tò mò tiến lại gần. Đây là lần đầu tiên chúng nhìn thấy con người kể từ khi sinh ra. Những chú báo con nhanh chóng vây quanh, nhưng Kali vẫn chỉ nằm yên quan sát, không phát ra bất kỳ cảnh báo nào. Những chú báo con dần trở nên dạn dĩ hơn. Một con báo đực nhỏ tên Sulo thậm chí còn trèo lên người ông Kim để tìm hiểu mùi hương lạ lẫm. Chỉ khi ông Kim bắt đầu trêu nó mới hơi tỏ ra căng thẳng. Khoảnh khắc ấm áp này có giống hệt cảnh mèo con nhà bạn liếm ngón tay bạn không? Không, có vẻ như nó thấy ngón chân thú vị hơn. Ông Kim không khỏi cảm thán, tất cả điều này dường như đi ngược lại quy luật tự nhiên. Trong 18 tháng tiếp theo, ông Kim thường xuyên ở bên cạnh, chứng kiến chúng lớn lên. Nhưng tỷ lệ sống sót của báo con rất thấp. Gần 80% báo con không sống qua 6 tháng. Ông Kim chỉ có thể thầm cầu nguyện trong lòng, mong rằng gia đình này có thể vượt qua mọi hiểm nguy. Về cách hòa nhập vào thế giới của Kali, ông Kim đã rút ra những phương pháp then chốt. Thứ nhất, tránh nhìn thẳng. Như vậy sẽ giảm sự cảnh giác của báo Zepa. Thứ hai, bắt chước hành vi của động vật ăn cỏ như nhai cỏ. Nói chung là không thể hiện quá nhiều sự chú ý, nếu không sẽ bị cảnh báo bằng những tiếng gầm gừ. Cuối cùng, đôi lúc còn phải phát ra những âm thanh khe khẽ. Những cách này tôi thường không tiết lộ cho người khác, nhưng xin đừng bắt chước. Để đuổi kịp sinh vật nhanh nhất trên cạn, thể lực phi thường là điều không thể thiếu. Vì vậy ông Kim cố ý chọn khoảng giữa trưa nóng nhất mỗi ngày để luyện chạy bộ. Bởi trong khoảng thời gian này, các loài săn mồi đều nghỉ ngơi nên tương đối an toàn hơn. Điều đáng nói là ông không bao giờ đi giày. Theo ông, chỉ khi chạy chân trần mới thật sự cảm nhận được nhiệt độ và bề mặt của mặt đất. Sư tử là một trong những mối đe dọa lớn nhất với Kali khi nuôi con. Hôm đó, Kali bỗng trở nên vô cùng bồn chồn, liên tục đảo mắt nhìn quanh. Rõ ràng nó đã cảm nhận được nguy hiểm. Ông Kim lập tức cảnh giác. Những con non cũng nín thở, bầu không khí chợt đông cứng lại. Ông Kim nhìn kỹ hơn, chỉ thấy một con sư tử cái đang lặng lẽ quan sát gần đó. Nếu con sư tử cái tấn công ngay lúc này, Kali có lẽ còn có thể dựa vào tốc độ để thoát thân, nhưng ông Kim và những con báo con thì khó lòng sống sót. Ngay khoảnh khắc đó, ông Kim đã đưa ra một quyết định đi ngược lại nguyên tắc của nhiếp ảnh gia hoang dã. Ông vác máy quay lên và không do dự lao thẳng về phía sư tử cái.
Mặc dù tuyệt đối không can thiệp vào tự nhiên là nguyên tắc sắt đá của nhiếp ảnh gia hoang dã, nhưng trong lòng ông, gia đình Kali từ lâu đã như người thân. Có lẽ khí thế lao lên không màng nguy hiểm của ông đã tạo ra sự uy hiếp, khiến con sư tử cái phải lùi bước. Những con non nhân cơ hội nhanh chóng trèo lên cây. Nhưng con sư tử cái vẫn chưa bỏ cuộc. Nó vẫn ở cách đó không xa, chăm chăm nhìn những con non trên cây. Nó còn gọi thêm một con sư tử được trưởng thành tới hỗ trợ. Lòng ông Kim chợt trĩu xuống. Cơ thể Kali cũng căng cứng lại. Nếu đàn sư tử tiếp tục tập hợp, lũ nhỏ sẽ khó tránh khỏi cái chết. Kali hiểu rõ rằng thay vì ngồi chờ chết, chi bằng chủ động tấn công. Dù khả năng thắng trong đối đầu trực diện là rất mong manh, nhưng với tư cách là một người mẹ, nó buộc phải đứng ra bảo vệ con. Thấy vậy, ông Kim cũng không chút do dự mà lao theo, sợ rằng Kali sẽ một mình rơi vào vòng vây. Ngay khi những con non đang tìm nơi ẩn nấp, nó và ông Kim phối hợp, ra vẻ uy hiếp rồi cùng xông lên. Không ngờ họ thật sự đã dọa chạy cả hai con sư tử. Có lẽ đến trong mơ, sư tử cũng không ngờ hôm nay lại bị hai tên này phối hợp dọa cho bỏ chạy. Sau khi xác nhận đã an toàn, Kali bắt đầu gọi những con non. Nghe thấy tiếng gọi, lũ nhỏ lập tức chạy ra. Cuối cùng, cả gia đình lại đoàn tụ. Khoảnh khắc ấy, trong ánh mắt Kali nhìn ông Kim, có lẽ đã không còn là sự chịu đựng nữa, mà là một dạng tin tưởng vượt qua ranh giới loài. 5 con non hiểm nguy vượt qua cửa ải đầu tiên. Nhưng quy luật sinh tồn trên thảo nguyên chưa bao giờ nương tình. Dữ liệu cho thấy tỷ lệ săn mồi thành công của báo Zepa thường còn chưa đến 30%. Thế nhưng, Kali lại dựa vào kỹ năng săn mồi điêu luyện, trung bình chưa đến 2 ngày đã có thể bắt thành công một con linh dương. Thế nhưng những ngày yên bình ấy chẳng kéo dài được bao lâu. Sáng sớm hôm sau, khi ông Kim quay trở lại, ông chỉ thấy Kali đứng dựa vào thân cây, lo lắng nhìn quanh khắp nơi. Rất nhanh sau đó, ông Kim phát hiện một con non đã biến mất. Kali liên tục gọi con, ông Kim cũng giúp tìm kiếm, nhưng con non mất tích ấy cuối cùng vẫn không để lại một dấu vết nào. Nó sẽ không quay trở lại nữa. Kali không có thời gian để đau buồn. Nó buộc phải quay đi để tiếp tục bảo vệ 4 sinh mạng nhỏ bé còn lại. Khi những con non dần lớn lên, tần suất ra ngoài săn mồi của Kali cũng ngày một nhiều hơn. Là một thợ săn giàu kinh nghiệm trên thảo nguyên, Kali giỏi nhất là tận dụng cỏ dại để che giấu thân hình. Một khi đã khóa mục tiêu, nó lao đi như một tia chớp vàng. Chỉ trong 3 giây, tốc độ đã dễ dàng vượt quá 100 km/h. Tuy nhiên, báo Zepa không có vuốt sắc như sư tử hay hổ, nên khi vật lộn với những con linh dương đen to lớn hơn, chúng mất nhiều thời gian hơn. Vì thế, con mồi vất vả bắt được thường bị linh cẩu và sư tử cướp mất. Bởi vậy, chúng còn bị gọi là báo đi làm thuê. May mắn là ông Kim, người đã quay phim ở đây suốt thời gian dài, đã quá quen với đàn linh cẩu gần đó, thậm chí còn thành chỗ quen biết. Vì vậy, đàn linh cẩu hiếm khi đến quấy rầy. Trong số tất cả những con non, ông Kim yêu quý Sulo nhất. Nó là đứa con trai duy nhất của Kali. Cậu nhóc lúc nào cũng thích lẻn ra tìm ông chơi. Thậm chí còn đặc biệt mê đôi bàn chân đầy bụi và mùi mồ hôi của ông Kim. Nó bị thu hút một cách kỳ lạ. Kể từ khi lũ báo con chào đời, ông Kim gần như ngày nào cũng ở bên cạnh. Trong mắt những con non này, con người luôn lặng lẽ đồng hành ấy từ lâu đã giống như một người bảo vệ trầm lặng nhưng đáng tin trong gia đình. Khi lũ báo con tròn 3 tháng tuổi, Kali chính thức bắt đầu lớp huấn luyện trưởng thành cho các con. Nó sẽ đưa bọn trẻ cùng tham gia vào các cuộc săn mồi. Mỗi khi Kali bước vào trạng thái làm mẫu, lũ con sẽ ngoan ngoãn đứng quan sát ở gần đó. Ngày hôm ấy, Kali bắt được một con linh dương nhỏ. Nó không chọn cách cắn chết con mồi ngay lập tức, mà cố ý giữ lại làm giáo cụ sống cho bọn trẻ luyện tập. Con mồi cố vùng vẫy để bỏ chạy. Kali cảnh giác lập tức đuổi theo và quật ngã nó xuống lần nữa. Dù lũ báo con đã bắt đầu bộc lộ bản năng săn mồi, nhưng động tác vẫn còn rất non nớt. Thông thường, báo Zepa sẽ dùng cách khóa cổ để khiến con mồi nhanh chóng ngạt thở. Nhưng bọn trẻ thì lúc cắn vào mông, lúc lại xé tai, đúng kiểu xem con mồi như món đồ chơi để mài răng. Kali lặng lẽ đứng bên cạnh, không vội can thiệp. Nó hiểu rõ rằng có những kỹ năng săn mồi bắt buộc bọn trẻ phải tự mình trải nghiệm. Cuối cùng, trong buổi thực hành đầy thử thách này, lũ báo con vật lộn suốt hơn 1 tiếng đồng hồ, cuối cùng mới khiến con linh dương ngừng thở. Lúc này, những con non đang ở giai đoạn phát triển rất nhanh. Mỗi con mỗi ngày ít nhất cần 1 kg thịt tươi. Vì vậy, mỗi ngày Kali chỉ có thể nghỉ ngơi 2 đến 3 tiếng. Gần như toàn bộ thời gian còn lại đều phải bôn ba vì săn mồi và nuôi con.
Dù áp lực nuôi cùng lúc 4 con non là vô cùng lớn, nhưng khi thấy các con lớn lên từng ngày, ánh mắt người mẹ vẫn tràn đầy sự mãn nguyện. Thế nhưng, khoảng thời gian yên bình ấy không kéo dài được bao lâu. Điều đáng lo nhất cuối cùng đã xảy ra. Ông Kim phát hiện Sulo đã mất tích. Ông cuống cuồng tìm kiếm trong phạm vi 2 km xung quanh, nhưng vẫn không thấy bất kỳ tung tích nào của Sulo. Kali cũng tỏ ra vô cùng bất an. 3 con non còn lại cũng khác thường mà yên lặng hẳn, không còn nô đùa như trước. Tất cả những điều đó khiến trong lòng ông Kim dấy lên một dự cảm chẳng lành. Tại điểm ăn hôm qua, ông Kim phát hiện phần xác con mồi còn sót lại, xương bị cắn nát vụn. Điều này chắc chắn không phải do báo Zepa gây ra. Ông lần theo dấu vết và cuối cùng ông Kim phát hiện thi thể không còn nguyên vẹn của Sulo dưới gốc cây. Những hình ảnh ngày trước ùa về. Cậu nhóc luôn quấn quýt lấy ông Kim, thích khẽ liếm bàn chân của ông ấy, sẽ không bao giờ quay lại nữa. Dựa vào dấu vết tại hiện trường, ông Kim suy đoán hung thủ có thể là một con báo hoa mai trưởng thành. Báo hoa mai tấn công con non không phải vì thức ăn, mà là để loại bỏ những đối thủ cạnh tranh sinh tồn tiềm tàng. Những con báo Zepa dưới 6 tháng tuổi gần như rất khó thoát khỏi móng vuốt của các loài săn mồi. Nhìn 3 con non còn sống sót, ông Kim đầy lo lắng. Những sinh vật nhỏ bé ấy vẫn chưa nặng tới 10 kg, chỉ lớn cỡ một chú chó con và đang tập luyện kỹ năng leo trèo. Thế nhưng những ngày yên bình luôn ngắn ngủi. Sáng sớm hôm sau, ông Kim phát hiện thêm một con non bị thương. Cơ thể nó bị kiến bò kín, liên tục phát ra những tiếng kêu thảm thiết gọi mẹ, nhưng không nhận được bất kỳ phản hồi nào. Nếu không được cứu kịp thời, con báo con này rất có thể sẽ bị cắn xé trong đau đớn. Ông Kim lại đứng trước một lựa chọn khó khăn, liệu có nên can thiệp vào tiến trình của tự nhiên hay không? Cuối cùng ông không thể làm ngơ, ông không thể nhìn một sinh mạng biến mất ngay trước mắt mình. Con non ấy tên là Loi. Vết thương tuy chưa đến mức chí mạng, nhưng nếu không xử lý kịp thời, nhiễm trùng có thể cướp đi mạng sống của nó. Cơ thể nhỏ bé run rẩy khiến ông Kim vô cùng xót xa. Lúc này, Kali đã dẫn 2 con non còn lại di chuyển ra xa khoảng 2 km. Có lẽ nó đã bỏ rơi Loi. Ông Kim đưa Loi vào chỗ râm mát và cho nó uống chút nước. Thời gian rất gấp. Vợ của ông Kim kịp thời đưa bác sĩ thú y đến. Sau khi cẩn thận làm sạch và khâu vết thương, Loi cuối cùng đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng. Thế nhưng đúng lúc đó, bóng dáng của Kali lại xuất hiện. Nó dẫn theo 2 con non còn lại lặng lẽ quay về. Không có người mẹ nào dễ dàng từ bỏ con mình. Nó chậm rãi tiến lại, lặng lẽ đứng canh bên cô con gái đang mê man. Lúc này, do thuốc mê vẫn chưa hết tác dụng, Loi vẫn nằm bất động. Ông Kim cần tiêm cho nó một liều thuốc giải mê. Khi nhìn thấy cây kim, Kali hoảng sợ bỏ chạy. Hành động bất cẩn lần này rất có thể đã phá vỡ niềm tin mà ông Kim vất vả xây dựng với Kali. Quả nhiên, Kali dẫn 2 con non còn lại rời đi. Nó bỏ lại Loi đang hồi phục một mình tại chỗ. Nó đã bỏ rơi Loi một lần nữa. Vài giờ sau, Loi cất tiếng kêu thảm thiết gọi mẹ. Ông Kim không hiểu vì sao Kali lại 2 lần bỏ mặc con gái mình. Mất đi sự bảo vệ của mẹ, dù may mắn tránh được kẻ săn mồi, Loi không biết săn mồi rồi cũng sẽ chết đói giữa hoang dã. Sau một hồi đấu tranh nội tâm, ông Kim quyết định giúp đỡ lần cuối. Ông nhấc Loi lên như nhấc một chú mèo con, cho vào túi vải rồi lái xe đưa nó đến chỗ Kali. Loi giãy giụa dữ dội, móng vuốt cào rách tay ông Kim, nhưng ông vẫn nghiến răng chịu đựng. Điều kỳ lạ là ngay khi vào trong túi, Loi bỗng trở nên yên tĩnh. Ông Kim không dám chậm trễ, lập tức lái chiếc xe địa hình đầy bụi bặm lên đường. Sau khi đi được 2 km, cuối cùng ông cũng nhìn thấy Kali. Một con non từng 2 lần bị bỏ rơi, liệu có thể được mẹ chấp nhận trở lại hay không? Một khoảnh khắc đầy xúc động đã xảy ra. Kali đã chấp nhận Loi trở lại. Ông Kim đổi lại vài vết xước để mang Loi trở về với mẹ, nhưng ông cho rằng điều đó hoàn toàn xứng đáng. Tỷ lệ sống sót của báo Zepa con ngoài tự nhiên chỉ vào khoảng 20%. Ông Kim hy vọng bằng nỗ lực của mình có thể giúp 3 con non trưởng thành bình an. Thế nhưng đời không như mong đợi. Một con non khác nghi bị nhiễm trùng phổi, máu rỉ ra từ mũi và miệng. Lúc này ông Kim cũng bất lực, chỉ có thể trơ mắt nhìn nó rời khỏi thế giới này. Dù đã dốc sức cứu loài báo Zepa đang bị đe dọa, ông Kim vẫn khó lòng xoay chuyển số phận sống sót mong manh của chúng. Giờ đây, Kali chỉ còn lại 2 cô con gái. Một con là Loi, cô bé thích quấn quýt bên ông Kim, và con còn lại là Lily, đứa hay cào ghế xe. Khi được 9 tháng tuổi, 2 chị em đã có thể hỗ trợ mẹ săn mồi,
Nhưng khi hành động độc lập vẫn còn khá vụng về, con mồi nào cũng có sức bền rất lớn, nên hai chị em thường phải mất rất lâu mới quật ngã được chúng. Mẹ Kali chỉ lặng lẽ đứng bên quan sát để mặc chúng tự mình mày mò học hỏi. Chúng thường tưởng rằng chỉ cần con mồi ngã xuống là đã thắng, nên liên tục xuất hiện những màn bật dậy đầy bất ngờ. Với con mồi, đó chẳng phải là một sự giày vò hay sao? Không có một cú kết liễu dứt khoát, chỉ có cái chết vì mất máu kéo dài. Ông Kim vốn tưởng mình sẽ thuận lợi chứng kiến lũ báo con trưởng thành, nhưng số phận lại chiều người ông. Tín hiệu của gia đình Kali đột nhiên biến mất hoàn toàn khỏi thiết bị theo dõi. Ông Kim nóng ruột như lửa đốt, lo rằng chúng đã gặp nguy hiểm và rời khỏi phạm vi giám sát. Suốt tròn một tuần, gia đình Kali bật vô âm tín. Đúng lúc ông Kim gần như tuyệt vọng, nhân viên chăm sóc của khu bảo tồn báo tin đến. Thì ra gia đình ấy vốn chẳng đi xa, chỉ là chiếc vòng cổ theo dõi đã gặp trục trặc. Trong khoảnh khắc gặp lại, nhìn Kali và hai con non vẫn bình an vô sự, ông Kim cuối cùng cũng trút bỏ được nỗi căng thẳng đè nén suốt nhiều ngày. Ông chậm rãi tiến lại gần Kali, không làm gì cả, chỉ nằm xuống ngủ một giấc. Sau đó, ông đeo cho Loi một chiếc vòng cổ mới. Đây là lần đầu tiên con người đeo vòng cổ cho một con báo Zepa hoang dã không gây mê. Liệu Loi có phản kháng không? Điều bất ngờ là toàn bộ quá trình diễn ra vô cùng suôn sẻ. Rõ ràng nó từ lâu đã xem ông Kim như người nhà. Không lâu sau, Kali bắt đầu để lại dấu mùi trong lãnh thổ. Điều đó cũng báo hiệu ngày hai cô con gái rời mẹ đã đến gần. Trước sự lặng lẽ bám theo của ông Kim, Kali dường như có chút bất lực. Hai chị em buộc phải nhanh chóng nâng cao kỹ năng săn mồi, nếu không sẽ rất khó tự bảo vệ mình. Khi cơ thể chúng đã gần bằng mẹ, đó cũng là lúc nên đón nhận cuộc sống tự lập. Sau khi rời mẹ, chúng sẽ tiếp tục sống cùng nhau một thời gian, cho đến khi mỗi con tự sinh con rồi mới tách ra. Ngày hôm ấy, Kali bắt được một con linh dương và như mọi khi gọi các con đến ăn, nhưng chờ mãi vẫn không thấy phản hồi. Lo sợ các con gặp chuyện, Kali lập tức đi tìm khắp nơi. Ông Kim cũng bám theo ngay phía sau. Cuối cùng, họ phát hiện hai chị em ở sâu trong bụi rậm. Thì ra, chúng đang phối hợp vây bắt một con linh dương. Dĩ nhiên, ông Kim sẽ không bỏ lỡ khoảnh khắc tuyệt vời ấy. Ông lập tức giơ máy quay lên rồi đuổi theo. Khung cảnh lúc ấy vừa căng thẳng vừa sống động. Và hai chị em cũng không làm mẹ thất vọng. Chúng đã thành công hạ gục con mồi ngay trước mắt Kali. Ông Kim cũng vô cùng mãn nguyện. Có lẽ ông là người đầu tiên được chứng kiến trọn vẹn quá trình trưởng thành của báo Zepa hoang dã ở khoảng cách gần như vậy. Nhưng trưởng thành thường đi cùng chia ly. Vài tuần sau, Kali lặng lẽ rời đi. Nó đã hoàn thành sứ mệnh của một người mẹ. Hai cô con gái đã đủ xuất sắc rồi, đã đến lúc phải buông tay. Kể từ đó, hai chị em đi khắp mọi nơi mà mẹ từng dẫn chúng đi qua, nhưng không thể tìm lại được bất kỳ dấu vết nào nữa. Trong những ngày sau đó, chúng gần như quấn lấy ông Kim không rời. Có lẽ chúng cũng sợ phải mất đi chỗ dựa thêm một lần nữa. Loi thường xuyên ngẩng đầu nhìn ông Kim, ánh mắt vẫn mang theo sự lệ thuộc như thuở còn bé, như thể đang cầu xin ông giúp mình tìm lại mẹ. Nhưng điều duy nhất ông Kim có thể làm chỉ là yên lặng rồi lặng lẽ rút lui vào đúng thời điểm để trả lại đồng cỏ và tương lai cho chúng. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.